Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn thêm một món bánh hấp vô cùng thơm ngon và đặc biệt. Với cách pha bột chưa ai chia sẻ, bột bánh khi ăn vô cùng mềm mại, cảm giác như mềm tan trong miệng. Kết hợp với phần nhân rất là đặc biệt, sẽ không làm cô bác, anh chị và các bạn thất vọng với món bánh này. Trước tiên để chuẩn bị phần nhân, mình sẽ dùng 30g nấm mèo khô, sau khi rửa thật sạch ngâm nở, đem đi rửa một lần nữa, sau đó bằm nhuyễn. Đối với nhân này thì cô bác, anh chị và các bạn nên bằm nhuyễn nấm mèo thì nhân sẽ ngon và đẹp hơn. Đun nóng một muỗng canh dầu ăn. Sau khi dầu nóng, cho vào một muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành thơm và cho hết phần nấm mèo băm nhỏ lúc nãy vào. Mình sẽ xào khoảng 2 phút để khử hôi mùi nấm, sau đó tắt bếp. Cho nấm mèo ra ngoài tô, sau đó cho vào 200g thịt xay trộn đều lên. Mình làm như vậy khi mình xào nhân, phần thịt không bị đóng cục lại. Kế tiếp, đun nóng 2 muỗng canh dầu ăn. Khi dầu nóng, cho vào 2 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành thơm. Cho hỗn hợp thịt vào, xào khoảng 2 phút. Nêm vào nửa muỗng cà phê đường cát, 1 muỗng cà phê bột nêm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích thơm hơn, mình có thể bớt phần bột nêm lại, thêm vào một xíu nước mắm. Trộn đều, mình xào cho tới khi phần hỗn hợp thịt này chín hoàn toàn. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ đảo đều lên. Khi phần thịt này chín và ráo hết nước thì mình cho ra ngoài tô, sau đó để khoảng 5 phút cho thịt nguội bớt. Khi thịt đã nguội bớt, thêm vào nửa muỗng cà phê tiêu xay, 50g đậu phộng rang vàng giã nhỏ, 50g hành lá cắt nhỏ và trộn đều lên. Xong phần nhân, mình sẽ chuyển qua chuẩn bị phần bột. Bột thì Hana sử dụng 120g bột gạo, cho vào một cái tô lớn. Thêm vào 1/2 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh dầu ăn và cho từ từ vào 800ml nước, vừa cho vừa trộn cho tới khi hỗn hợp bột và nước hòa quyện với nhau. Lượt qua rây để bột được mịn và mình dùng chảo chống dính để khuấy bột sẽ dễ dàng hơn. Mình sẽ khuấy bột ở lửa vừa cho tới khi phần bột này sánh lại, giống như mình khuấy hồ. Khi khuấy bột, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy liên tục. Khi bột hơi sệt lại thì mình hạ lửa nhỏ, tiếp tục khuấy thêm 1-2 phút cho tới khi phần bột này hơi đặc lại thì mình tắt bếp. Đừng khuấy lâu quá, kẻo bột bị khô, ăn không ngon. Sau khi bột sệt lại thì mình tắt bếp, cho phần bột này ra ngoài tô. Tiếp tục khuấy thêm 1 phút nữa để cho bột được mịn màng hơn. Sau đó để yên bột khoảng 10 phút cho bột nguội bớt, không cần phải đậy nắp lại. Sau 10 phút, phần bột này nhìn vào hơi nứt nhẹ trên mặt, nhưng mà không sao. Chỉ cần cô bác, anh chị và các bạn khuấy thêm 1 phút nữa để giúp cho bột mịn trở lại.
Lúc này mình mới cho 240g bột năng vào, trộn đều lên. Cô bác anh chị và các bạn rây chia làm 2 lần. Mỗi lần rây bột và trộn thì mình trộn theo kiểu zig zag thì bột sẽ dễ hòa quyện với nhau hơn. Nếu lúc nãy hỗn hợp bột gạo còn nóng mà cô bác anh chị và các bạn cho bột năng vào liền, bột năng chín làm cho hỗn hợp bột này quện lại thành một khối, bánh sẽ không được mịn màng. Vì vậy mình để cho hỗn hợp bột gạo nguội bớt, còn ấm tay là được. Sau khi trộn đều bột gạo và bột năng xong, phần bột bây giờ bên trong vẫn còn li ti những hạt nhỏ. Mình sẽ dùng rây lượt thêm một lần nữa giúp cho bột được mịn màng hơn. Bánh mình sẽ đẹp, mịn và mềm mại hơn. Để gói bánh thì Hana sử dụng lá chuối. Lá chuối sau khi mình phơi nắng hoặc là mình trần sơ qua nước sôi lau khô. Lá chuối Hana sử dụng có kích thước khoảng 20-25, tùy theo cô bác anh chị và các bạn lá chuối có kích thước loại nào, không nhất thiết bằng giống như của Hana. Thoa một ít dầu ăn vào lá, cho khoảng 1 muỗng canh bột lên, sau đó dùng muỗng nhúng một ít dầu ăn để chống dính và dàn đều bột ra. Cho khoảng 1 muỗng canh nhân lên trên và gói lại. Đây là cách gói đơn giản nhất, hoặc nếu đẹp hơn thì mình có thể túm 2 mép lá, sau đó bẻ vào bên trong. Mình cứ tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần bột và phần nhân. Công thức này Hana làm được khoảng 25 cái bánh. Khi cho bánh vào sửng, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ để xen kẽ, để một chút hơi nước bốc lên. Và mình cũng đừng xếp quá nhiều bánh, mình xếp khoảng 2 lớp bánh là được. Bánh này mình sẽ hấp ở lửa vừa 20 phút. Trong 20 phút, thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn nhớ xả hơi, giúp cho bánh mình được đẹp hơn. Sau 20 phút, mình sẽ tắt bếp và lấy bánh ra. Bánh này ăn nóng hay nguội cũng rất là ngon. Với tỷ lệ pha bột và nước giống như của Hana, thì phần bột bánh vô cùng mềm mịn, ăn vào có cảm giác giống như mềm tan trong miệng. Phần nhân thì rất là đặc biệt, có thêm đậu phộng, nấm meo, hành lá và thịt xay, sẽ mang tới cho cô bác anh chị và các bạn một hương vị bánh gói, bánh hấp rất là đặc biệt. Bánh này cô bác anh chị và các bạn có thể dùng liền, hoặc là thêm một ít hành phi, một ít nước mắm chua ngọt giống như nước mắm mình ăn bánh cuốn lên trên. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ có thêm một món bánh ngon và lạ cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào clip sau.